truyền thông Hoàng gia, kết nối thẳng tới tiềm thức. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình Chìa khóa thành công CEO được phát trên sóng của Đài truyền hình Việt Nam. Một tuần nữa lại trôi qua. Cũng như thường lệ, vào mỗi tối thứ Tư hàng tuần thì Mai Mai lại được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Chìa khóa thành công CEO. Hy vọng rằng chương trình ngày hôm nay sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những trải nghiệm thật thú vị. Và ngay sau đây chúng ta sẽ cùng làm quen với vị CEO ngày hôm nay. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông Lê Nguyễn Hồng Phương. Ông Lê Nguyễn Hồng Phương, Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Công nghệ Thông tin Bình Dương BIT, học viên dự án phát triển hạt giống lãnh đạo doanh nghiệp IPL. Mục tiêu nghề nghiệp, góp phần đưa sản phẩm công nghệ thông tin Việt Nam phổ biến trên toàn cầu. Mục tiêu về môi trường doanh nghiệp, nỗ lực sáng tạo, mang lại giá trị thực cho nhân viên và khách hàng. Quan điểm sống, Trần Thiện Mỹ. Chúng ta hãy vui mừng chào đón sự hiện diện của các vị doanh nhân trong vai trò nhóm cộng sự. Họ sẽ là những người cùng đồng hành với CEO Hồng Phương ngày hôm nay. Tôi xin trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Thanh Tùng, trưởng phòng kinh doanh công ty viễn thông FPT. Bà Lê Thị Quý, thư ký tổng giám đốc công ty cổ phần dịch vụ tổng hợp Sài Gòn Savico. Và ông Nguyễn Văn Hai, trưởng phòng marketing công ty cổ phần tư vấn bất động sản Việt Nam. Và chúng ta cũng nồng nhiệt chào đón sự có mặt của các vị doanh nhân trong vai trò hội đồng giám khảo. Giáo sư Luke Hofstetten, trưởng khoa quản trị kinh doanh, trường kinh doanh Hoàng gia. Bà Ngô Thanh Thủy, giám đốc khối các định chế tài chính và tổ chức công, ngân hàng ANZ. Ông Thiều Phương Nam, giám đốc kinh doanh khu vực Đông Dương, công ty Intel. Kính thưa quý vị và các bạn, thương trường luôn có tính hai mặt. Mặt này là cơ hội thì tất nhiên mặt kia sẽ là thách thức. Trong quá trình nỗ lực để tìm ra giải pháp thoát khỏi những thách thức sống còn, thì doanh nghiệp lại mở ra cho mình được những cơ hội mới. Và ngược lại, khi đứng trước những cơ hội to lớn, nếu như doanh nghiệp chỉ có một chút sai lầm nhỏ thôi thì cũng sẽ phải đối mặt với những thách thức một mất một còn. Và một ví dụ điển hình cho tình huống này là khi doanh nghiệp đứng trước một cơ hội to lớn thì đã vội vàng phát triển nóng để ngay sau đó phải đối diện với những khó khăn khôn lường. Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với chương trình Chìa khóa thành công CEO ngày hôm nay với chủ đề Thực thi chiến lược kinh doanh, dục tốc bất đạt. Trước khi đến với tình huống mà CEO phải đối mặt ngày hôm nay, xin mời quý vị hãy cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Thép Pomina, cốt lõi sự sống. Thuận theo tự nhiên, tổ hợp truyền thông Hoàng gia. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian, thép Pomina, cốt lõi của sự sống. Sự vận động của nền kinh tế thị trường luôn tạo ra nhiều cơ hội kinh doanh. Nếu nắm bắt và vận dụng tốt, doanh nghiệp có thể phát triển vượt bậc. Mặt khác, thương trường cũng chứa đựng nhiều rủi ro và thách thức, khiến các doanh nghiệp luôn phải cẩn trọng trên từng bước đi. Đôi khi, trước những cơ hội kinh doanh lớn, một số doanh nghiệp do nôn nóng muốn tận dụng thời cơ phát triển nhanh, đã tự đẩy mình vào tình thế phải đối mặt với những khó khăn khôn lường. Thương trường luôn cạnh tranh quyết liệt, cơ hội kinh doanh đến và trôi qua rất nhanh. Chính vì vậy, các doanh nghiệp luôn chủ động tìm cách tận dụng các cơ hội để nhanh chóng mở rộng quy mô kinh doanh, chiếm lĩnh thị phần. Năm 1997, cuộc khủng hoảng tài chính khu vực châu Á khiến đồng won của Hàn Quốc sụt giảm 1/3 giá trị. LG đã đẩy mạnh xuất khẩu hàng điện tử giá rẻ và trở thành nhà sản xuất lớn nhất
và có lãi nhiều nhất thế giới trong lĩnh vực máy điều hòa, TV và tủ lạnh tại thời điểm đó. Một số doanh nghiệp còn chủ động xâm nhập vào thị trường mới, chấp thời cơ để vượt lên hàng đầu. Vào những năm 70, các hãng xe của Nhật Bản như Honda, Toyota đã tận dụng cơ hội giá dầu tăng cao để xâm nhập và chiếm lĩnh thị trường Mỹ với các dòng xe nhỏ gọn và tiết kiệm nhiên liệu. Lượng xe xuất khẩu sang Mỹ tăng vọt trong suốt các năm từ 1980 đến 1993, khiến Nhật Bản trở thành nhà sản xuất xe hơi lớn nhất thế giới. Nhưng thương trường luôn có tính hai mặt, không chỉ có cơ hội mà còn có rủi ro và thách thức. Nhiều doanh nghiệp do muốn nhanh chóng đạt được các mục tiêu kinh doanh nên đã tăng trưởng thiếu kiểm soát, ảnh hưởng đến chất lượng sản phẩm và uy tín thương hiệu của doanh nghiệp. Năm 2000, thành công của mô hình chuỗi cửa hàng cà phê Trung Nguyên trên toàn quốc đã tạo tiếng vang cho thương hiệu cà phê Trung Nguyên. Nhưng do số lượng cửa hàng tăng quá nhanh, Trung Nguyên đã không kiểm soát được hệ thống, xuất hiện nhiều cửa hàng nhái, chất lượng các cửa hàng không đồng nhất, làm giảm hình ảnh thương hiệu của Trung Nguyên trong mắt người tiêu dùng. Bên cạnh vấn đề về mất kiểm soát và giảm chất lượng, doanh nghiệp mở rộng quá nhanh còn phải đối diện với nguy cơ hệ thống quản lý và nhân sự không theo kịp với tốc độ tăng trưởng, khiến doanh nghiệp gặp những khó khăn không nhỏ, thậm chí đe dọa sự tồn tại của doanh nghiệp. Tháng 2 năm 2010, Chủ tịch tập đoàn Toyota đã thừa nhận một trong những nguyên nhân chính của cuộc khủng hoảng uy tín thương hiệu của Toyota hiện nay là tập đoàn đã phát triển quá nhanh ra nước ngoài, đội ngũ nhân viên và tổ chức không phát triển kịp nên đã ảnh hưởng đến chất lượng và độ an toàn của các loại xe Toyota. Nhận thức được những nguy cơ từ việc tăng trưởng quá nhanh, nhiều doanh nghiệp đã rất thận trọng khi đưa ra các quyết định mở rộng và phát triển. Khi bắt đầu mở rộng thị trường ra nước ngoài, McDonald's đã mất 18 tháng nghiên cứu kỹ lưỡng trước khi chính thức khai trương nhà hàng đầu tiên tại Ba Lan vào năm 1992. Nhiều doanh nghiệp luôn đặt mục tiêu chất lượng và uy tín thương hiệu lên hàng đầu thông qua việc quản lý hệ thống và kiểm soát quy trình chặt chẽ. Phở 24 đã từ chối đề nghị của một số đối tác Nhật và Hàn Quốc muốn khai thác thương hiệu Phở 24 mà không quan tâm đến công thức kinh doanh của Phở 24. Do e ngại, việc khai thác bừa bãi sẽ ảnh hưởng xấu đến uy tín thương hiệu. Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp buộc phải áp dụng các biện pháp điều chỉnh nhằm kiểm soát lại tình hình khi rơi vào tình trạng phát triển quá nóng. Sau một thời gian phát triển và mở rộng quá nhanh với nhiều dự án đầu tư không hiệu quả, từ năm 2010, tập đoàn Vinashin quyết định tập trung tái cơ cấu tài chính, cắt giảm tối đa đầu tư, cơ cấu lại các đơn vị cho phù hợp với năng lực, lắng nghe thị trường để phát triển bền vững. Trong kinh doanh, cơ hội và thách thức luôn song hành. Vì vậy, các doanh nghiệp cần tập trung phát triển theo chiều sâu, chuẩn bị sẵn sàng nguồn lực để có thể chấp thời cơ tăng trưởng, nhanh chóng vượt lên hàng đầu. Chỉ khi kiểm soát được tốc độ tăng trưởng và phát triển của mình, doanh nghiệp mới có thể phát triển bền vững. Qua phóng sự vừa rồi, chắc quý vị cũng đã hiểu được một phần nào những khó khăn mà CEO Hồng Phương phải đối mặt ngày hôm nay. Anh Hồng Phương thân mến, xin mời anh theo dõi tình huống đặt ra cho mình. Thưa anh, trong tháng này sẽ có thêm 11 cửa hàng An An đi vào hoạt động, nâng tổng số cửa hàng nhượng quyền An An của chúng ta lên 80 cửa hàng trên toàn quốc. Ngoài ra, chúng ta đang xúc tiến đàm phán 5 hợp đồng nhượng quyền mới. Rất tốt. Cần phối hợp chặt chẽ và hỗ trợ tối đa cho các chủ cửa hàng mới. Đặc biệt lưu ý tới việc hướng dẫn và đào tạo quy trình chuẩn để đảm bảo chất lượng của cả hệ thống. Sự thành công của họ chính là sự thành công của cả hệ thống cửa hàng nhượng quyền An An. Vâng, em hiểu ạ. Anh ạ, hiện nay số cửa hàng nhượng quyền An An đã lên tới 114 cửa hàng. Trong khi đó, phòng điều hành chỉ có 5 giám sát khu vực. Tốc độ mở rộng hệ thống tăng nhanh và sai phạm của các cửa hàng cũng tăng lên. Em lo không thể kiểm soát hết được. Thiếu người thì bổ sung thêm. Nhưng việc kiểm soát hệ thống là không thể bỏ qua. Trong kinh doanh nhượng quyền, điều quan trọng là đảm bảo và kiểm soát được quy chuẩn của hệ thống. Vâng ạ. Phải lựa chọn kỹ đối tác trước khi ký hợp đồng nhượng quyền. Phải trao đổi để họ hiểu rõ yêu cầu và quy chuẩn khi tham gia vào hệ thống. Vâng, anh yên tâm. Alo? Anh Quang à? Tôi Thắng đây. À, xin chào. Sao giọng ông có vẻ bực bội thế? Tôi vừa đưa mấy người bạn nước ngoài vào cửa hàng ăn nhanh An An để ăn trưa. Có ý giới thiệu với họ về hệ thống nhượng quyền của An An. Nhưng tôi đã bị mất mặt, lại còn thêm bực mình nữa. Tại sao vậy? Tôi đã ăn tại một số cửa hàng An An, cảm thấy rất hài lòng. Nhưng đến cửa hàng An An lần này thì quá tệ. Trời nóng như vậy mà họ không bật máy lạnh, lại mở cửa ra để khói bụi bay vào phòng. Thái độ phục vụ của nhân viên thì thiếu chuyên nghiệp, đồ ăn không đảm bảo. Ngay cả nước sốt ra là nước sốt đặc trưng của bánh kẹp An An cũng không có. Họ lại cho tôi nước tương cà chua để thay thế. Ông có tưởng tượng nổi không? Ông cho tôi địa chỉ cửa hàng, tôi sẽ cho người kiểm tra ngay.
Địa chỉ là số 9 phố Lan Đào. Ông nên chấn chỉnh lại ngay, nếu không thì mất hết khách đấy. Cảm ơn ông. Tôi sẽ xử lý ngay việc này. Alo? Tôi vừa được một người bạn tiếp khách nước ngoài tại cửa hàng An An, số 9 phố Lan Đào phản ánh lại. Máy lạnh không bật, đồ ăn chất lượng kém, thái độ phục vụ thiếu chuyên nghiệp. Tại sao lại có chuyện như vậy xảy ra trong hệ thống cửa hàng đã được quy chuẩn của chúng ta? Kiểm tra và xử lý dứt điểm vụ này ngay và báo cáo lại cho tôi. Vâng, em sẽ tiến hành ngay ạ. Thưa anh, tổng kết 6 tháng đầu năm cho thấy số lượng cửa hàng mua nhượng quyền của chúng ta tăng nhanh, nhưng tổng doanh thu của hệ thống thì lại tăng không tương ứng. Thậm chí một số cửa hàng trước đây doanh thu rất tốt nhưng hiện nay lại giảm. Phần phí hoa hồng trên doanh thu cũng vì thế mà giảm sút ạ. Tại sao lại như vậy? Dạ, thưa anh, bên em vẫn đảm bảo mục tiêu về gia tăng số lượng cửa hàng mới. Doanh thu từ phí nhượng quyền vẫn được đảm bảo. Khi ký hợp đồng nhượng quyền, bên em luôn làm đúng quy trình. Các cửa hàng mới mở ra đều đáp ứng các yêu cầu và quy chuẩn của hệ thống. Giá của ta không tăng. Như vậy, doanh thu giảm vì lượng khách hàng giảm. Về chất lượng các cửa hàng có vấn đề gì không? Thưa anh, cũng có một số hiện tượng vi phạm, nhưng em đã cho xử lý dứt điểm rồi ạ. Nếu mọi việc đều ổn như báo cáo, thì tại sao doanh thu lại giảm? Tôi yêu cầu tiến hành rà soát và kiểm tra lại toàn bộ hệ thống. Bộ phận pháp chế chủ trì việc này và báo cáo lại cho tôi. Dạ vâng ạ. Thưa anh, sau khi kiểm tra, trong 114 cửa hàng, có tới 57 cửa hàng vi phạm nghiêm trọng các quy định về chất lượng và không đảm bảo quy trình. Bên cạnh đó, tại một số thành phố lớn còn xuất hiện nhiều cửa hàng nhái theo mô hình cửa hàng An An. Bề ngoài tương tự như cửa hàng An An, dễ gây nhầm lẫn nhưng chất lượng và dịch vụ rất tệ. Hơn nữa, qua thăm dò thị trường, sự tín nhiệm đối với thương hiệu của cửa hàng An An đang bị sụt giảm nghiêm trọng. Một số chủ cửa hàng đang kinh doanh đòi cắt hợp đồng và một số hợp đồng mới đang đàm phán bị ngưng trệ lại. Cứ tình trạng này thì doanh số của chúng ta sẽ tiếp tục giảm. Thậm chí là hệ thống nhượng quyền mang thương hiệu An An cũng sẽ bị sụp đổ. Thép Pomina, cốt lõi sự sống. Thuận theo tự nhiên, tổ hợp truyền thông hoàng gia. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian. Thép Pomina, cốt lõi của sự sống. Anh Hồng Phương thân mến, đã theo dõi xong tình huống mà anh phải xử lý ngày hôm nay. Và để có thể đi đến được một quyết định chính xác nhất và đúng đắn nhất, xin mời anh hãy cùng thảo luận với nhóm cộng sự của mình. Mọi người cũng đã sẵn sàng rồi ạ. Xin mời anh. Như vậy thì tôi muốn rằng là chúng ta đi quay lại vấn đề của chúng ta. Đó là 3 vấn đề trong quá trình mà xây dựng và hệ thống nhượng quyền chúng ta phải làm. Đó là cái khâu thứ nhất là khâu thiết lập, cái khâu thứ hai là khâu training, khâu thứ ba là khâu kiểm soát. Và tôi muốn rằng là mỗi anh chị có thể cho tôi về những cái ý kiến của anh chị. Bắt đầu với việc khâu thiết lập, tôi xin mời anh Tùng cho tôi ý kiến. Anh có nghĩ rằng là cái khâu thiết lập của chúng ta trong thời gian qua chúng ta đã phát triển đi vào chiều rộng quá nhiều, để ra một lỗ hổng vào cái khâu thiết lập này, có vấn đề gì hay không? Tôi đồng ý với CEO là trong thời gian vừa qua thì chúng ta đã chú trọng quá nhiều đến cái việc phủ rộng cái hệ thống nhượng quyền kinh doanh và chưa thực sự là kiểm soát được cái chất lượng của các hệ thống cửa hàng. Ngay lập tức là chúng ta phải đưa ra giải pháp là tuyển dụng những cái giám sát khu vực mà có năng lực chuyên môn về cái nhượng quyền kinh doanh này và để quản lý hiệu quả. Thì tôi xin có một ý kiến nhỏ về cái khâu thiết lập. Đầu tiên tôi nghĩ rằng là chúng ta có vấn đề về việc lựa chọn đối tác.
cái đối tác của chúng ta có tuân theo những cái quy chuẩn chúng ta để đảm bảo cái chất lượng của toàn hệ thống, đảm bảo cái vị trí thương hiệu, cái brand name của chúng ta hay không. Giải pháp của tôi là chúng ta nên kiểm soát lại cái quy chuẩn về chất lượng phục vụ và chất lượng đồ ăn. Thì tôi cho rằng là cái việc như anh nói là việc thiết lập, bước đầu tiên tôi sẽ sàng lọc lại. Cái cách đó là tôi sẽ sàng lọc lại đối tác, chỉ giữ lại cho mình những đối tác nào thật sự có chất lượng. Cái thứ hai là tôi sàng lọc nhân viên, những nhân viên nào mà bị đánh giá kém là tôi sẽ không ký hợp đồng lao động với họ nữa. Thưa cảm ơn chị Quý. Câu hỏi của tôi dành cho anh Hai ở khâu kiểm soát thì chúng ta sẽ kiểm soát cái hệ thống chúng ta như thế nào đây để cái tình trạng nó sẽ không diễn ra tiếp tục là người ta sẽ vi phạm các cái quy trình. Lý do tại sao dẫn đến tình trạng hiện nay đó là chúng ta là phát triển quá nhanh. Về bộ phận nhân sự không đủ để kiểm soát tất cả các quy trình như vậy. Cho nên việc đầu tiên tôi sẽ đề xuất cho CEO làm đó là chúng ta phải rà soát lại tất cả các quy trình, bao gồm cả những quy trình dành cho các cửa hàng đó và bao gồm cả những quy trình để chúng ta chọn đại lý như thế nào. Nếu như anh cho tôi một vài lời khuyên trong tình huống này chúng ta xử lý thì chúng ta sẽ nên xử lý những vấn đề như thế nào? Tôi nghĩ rằng là đầu tiên CEO phải đặt ra tất cả những vấn đề chúng ta phải giải quyết. Và cụ thể đó là những vấn đề cốt yếu sau. Thứ nhất là nhân sự hạn chế để chúng ta phải tăng lên. Thứ hai là các cửa hàng không làm các tiêu chuẩn mình phải rà soát lại. Thứ ba đó là xử lý các cái cửa hàng nhái. Thì chúng ta cái bộ phận pháp chế chúng ta sẽ phải vào cuộc ngay. Thứ nhất đó là đến trao đổi trực tiếp với họ để mà răn đe. Nếu như họ vẫn tiếp tục duy trì các cửa hàng nhái thương hiệu chúng ta, ảnh hưởng đến thương hiệu chúng ta thì chúng ta sẽ sử dụng đến cái biện pháp cuối cùng đó là luật pháp. Theo tôi thì đứng trước cái tình hình này thì tôi vẫn tập trung vào hai mục tiêu. Thứ nhất đó là kiểm soát chất lượng và thứ hai nữa là hỗ trợ cho cái người mua nhượng quyền của mình. Theo tôi chúng ta nên tổ chức một cuộc họp đối với toàn bộ các cái hệ thống của chúng ta, nêu ra vấn đề và báo cáo kết quả chúng ta đã giải quyết đến đâu và nêu rõ mục tiêu trước mắt của toàn hệ thống của chúng ta là gì. Và khi chúng ta đưa ra cho đối tác của chúng ta về cái viễn cảnh, kế hoạch cụ thể, ngân sách, những cái bước đi chiến lược của ban điều hành của chúng ta thì chúng ta sẽ tạo được lòng tin để từ đó chúng ta mới củng cố được, và từ khi chúng ta củng cố được thì ngược lại là cái lợi nhuận chúng ta sẽ đem về nó tăng hơn. Chúng ta vừa trải qua phần thảo luận hết sức là sôi nổi giữa CEO với nhóm cộng sự. Xin cảm ơn nhóm cộng sự về những thông tin hết sức là hữu ích mà các vị cung cấp cho CEO của chúng ta. Anh Hùng Phương thân mến, anh đã có quyết định của mình chưa ạ? Vâng, tôi đã có quyết định cuối cùng. Xin mời anh trình bày trước hội đồng giám khảo. Kính thưa hội đồng quản trị, cái thứ nhất đó là chúng tôi muốn tìm hiểu lại các nguyên nhân dẫn đến cái sự không đồng nhất về chất lượng cũng như là cái hình ảnh của thương hiệu chúng ta. Ở khâu nào chúng ta xử lý điểm khâu đó. Cái thứ hai là chúng tôi sẽ tiến hành với các cơ quan về pháp luật để có ứng xử với lại những cái cửa hàng vi phạm bản quyền của chúng ta. Cái vấn đề thứ ba, tôi sẽ tuyển dụng thêm những nhân sự có kinh nghiệm về công ty để hỗ trợ chúng tôi trong cái công việc này. Vấn đề thứ tư là cái vấn đề tôi cho rằng những giải pháp cấp bách bây giờ là chúng ta thuyết phục các cửa hàng, các đại lý của chúng ta sẽ không rời bỏ chúng ta. Chúng ta sẽ cam kết với họ duy trì một cái kế hoạch, một cái cải tổ, lấy lại cái uy tín của chúng ta trong thời gian vừa qua. Và cái đặc biệt nữa tôi rất là tâm đắc đó là chúng ta sẽ xây dựng một cái hệ thống tài nguyên online, hệ thống hóa tất cả mọi thứ. Các cửa hàng họ có thể dùng máy tính, họ search tất cả những vấn đề, những cái chúng tôi gọi là những câu hỏi thông thường, những cái vấn đề thường gặp, và cái kinh nghiệm của cái cửa hàng này đôi khi cũng có thể là một cái kiến thức cho các cửa hàng khác. Về dài hạn thì tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ chuẩn bị cái nhân sự quản lý cho tầm vóc công ty dự tính đến 2 đến 3 năm sau, hạn chế đến mức tối đa sa thải nhân viên. Và vấn đề mà tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất đó là cái văn hóa mà chúng tôi muốn xây dựng của công ty này, mà ở đó tất cả mọi nhân viên họ cảm thấy rằng họ yêu thích cái công việc này. Thank you for your presentation. Cảm ơn phần trình bày của anh. Đúng là anh đang phải đối mặt với một tình huống rất gai góc trong kinh doanh nhượng quyền. Tôi muốn thảo luận với anh về vấn đề tầm nhìn. Theo anh, sau khi anh thực hiện chiến lược của mình, thì công ty anh sẽ như thế nào sau 1 năm, 3 năm và 5 năm nữa? Tôi nghĩ rằng là trong vòng 3 năm nữa, 3 năm tới, thì công ty chúng tôi sẽ là một công ty dẫn đầu về thị trường về cái ngành này. Và bên cạnh đó thì chúng tôi cũng sẽ mở rộng thị trường ra nước ngoài bằng việc bán cái thương hiệu nhượng quyền cho những đối tác nước ngoài. Thank you very much. Cảm ơn anh. Câu hỏi thứ hai của tôi là anh đã bao giờ đi thăm hết các cửa hàng nhượng quyền của mình chưa? Thỉnh thoảng họ có nhìn thấy mặt anh không? Thì tôi luôn dành thời gian, tại vì tôi xem khách hàng là một cái đối tác mà mang lại cái sự sống còn của công ty. Chúng tôi sẽ có lịch làm việc đi thăm khách hàng thường xuyên. Mức độ thường xuyên như thế nào? Tôi nghĩ rằng là có nhiều cách thức để chúng tôi có thể đi đến đó. Có thể là cái người trợ lý của tôi tham gia vào việc đi đến cái cửa hàng đó để có thể phản hồi trong thông tin chính xác cho tôi, hoặc là tôi có thể tự đến từng cửa hàng. Và thông thường thì tôi nghĩ rằng là trong khoảng chừng 3 tháng chúng tôi sẽ đi thăm một cửa hàng một lần. Anh có thích thức ăn của công ty anh làm ra không?
Thực ra thì tôi không chỉ thích ăn cái sản phẩm của tôi làm ra mà tôi yêu nó bằng con tim của chúng tôi. Anh có nói là anh muốn thay đổi văn hóa công ty mình. Vậy thì anh có thể mô tả kỹ hơn anh muốn công ty của mình sẽ có văn hóa như thế nào? Tôi nghĩ rằng là cái mà người ta sẽ sống chết được với chúng ta chỉ khi nào người ta nhận được rằng là ở đó có một cái hoài bão, có một cái lý tưởng mà họ có thể là sống còn được. Ở đó họ xem cái văn hóa doanh nghiệp đó như là cái nơi mà mình được sinh ra và mình được phát triển. Chúng tôi sẽ trọng dụng hiện tại, tạo ra một cái môi trường hài hòa và đặc biệt là chúng ta sẽ huấn luyện nhân viên muốn rằng là khẳng định được cái thương hiệu của Việt Nam, cái văn hóa của Việt Nam. Thép Pomina, cốt lõi sự sống. Thuận theo tự nhiên, tổ hợp truyền thông hoàng gia. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian. Thép Pomina, cốt lõi của sự sống. Ở đây là chúng ta đặt ra mục tiêu là vừa làm sao duy trì, giữ vững và phát triển được cái mạng lưới cửa hàng nhượng quyền, tức là đối tác của chúng ta, nhưng mà lại đảm bảo chất lượng. Thế vậy thì bây giờ tôi vẫn muốn bạn có thể nói một cách ngắn gọn, cụ thể hơn một chút là làm thế nào làm được cái việc đó, vừa giữ được số lượng và đi đôi với chất lượng. Thì tôi sẽ kêu gọi nhân viên của chúng tôi tham gia vào trong quá trình này. Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã từng chia sẻ với lại hội đồng quản trị rằng là chúng tôi muốn xây dựng một cái sự quan hệ thân thiện với các đối tác của chúng tôi. Chúng tôi cũng chia sẻ với họ những khó khăn mà chúng tôi đang gặp phải và chúng tôi tìm kiếm từ họ những sự hỗ trợ. Cái vấn đề ở đây chúng ta xử lý rằng là sao? Thứ nhất, các cửa hàng khác họ nhái thương hiệu chúng ta, làm cho một lượng khách hàng chúng ta đi qua một đối tượng khác, thì chúng ta sẽ kéo cái đối tượng khách hàng đó về. Như vậy về mặt doanh số chúng ta sẽ tăng lên và tất nhiên chúng ta cũng sẽ đảm bảo được cái vấn đề về phát triển cái cửa hàng. Thực ra cụ thể là chính sách của công ty mình đối với những cái mạng lưới đối tác nhượng quyền đó như thế nào để người ta cũng sống chết như bạn, để người ta giữ khách hàng bằng chính người ta chứ không phải bạn đi giữ. Là họ là những người làm kinh doanh và cái ngoài tinh thần ra thì cái điều hấp dẫn họ nhất là vấn đề vật chất. Thực ra cái vấn đề cuối cùng của kinh doanh đó là vấn đề về lợi nhuận và chúng tôi hiểu sâu sắc việc đó. Tuy nhiên chúng tôi lựa chọn những đối tác mà ở đó họ cùng với tôi, họ cùng với công ty chúng tôi vì một mục đích cao hơn nữa. Tại vì tiền chúng ta có rồi thì đến một lúc nào đó chúng ta cũng sẽ không cần tiền nữa. Tất nhiên tôi vẫn nói rằng là cái lợi nhuận là chúng ta vẫn đưa ra cho khách hàng, chúng ta vẫn phải phát triển cho khách hàng. Sẽ nói là sẽ tăng nhân sự. Chúng ta liệu sẽ tăng tất cả các bộ phận đại trà hay là cụ thể là sẽ tăng ở bộ phận nào, và với cái bộ phận đó thì ngoài việc tăng nhân sự thì chủ yếu chúng ta sẽ tập trung đào tạo về kỹ năng gì? Chúng ta có về vấn đề phát triển nhân sự thì tôi sẽ không phát triển đại trà, thì chúng tôi sẽ tuyển những người có kinh nghiệm trong việc nhượng quyền cũng như những quản trị viên về thương hiệu. Họ kiểm soát và họ báo cáo chúng ta thường xuyên về việc tuân thủ các quy trình quy định của công ty đối với các cửa hàng thương mại. Trong cái ngành mà nhượng quyền, uy tín của cái thương hiệu là cái quyết định cho cái sự thành công. Mà hiện nay thì chúng ta đang phải gặp một cái nguy cơ rất lớn, tức là cái thương hiệu, cái uy tín của thương hiệu, cái kỳ vọng của người tiêu dùng với cái thương hiệu của mình đang gặp vấn đề. Thì CEO có những cái hành động gì cụ thể quyết liệt trong vòng 3 tháng tới để chúng ta giải quyết được cái khó khăn trước mắt? Điều đầu tiên tôi phải làm, tiên quyết nhất, đó là chúng tôi sẽ trao đổi với các cửa hàng kinh doanh mà nhái sản phẩm chúng tôi. Bên cạnh chúng tôi sử dụng cái công cụ pháp luật. Vấn đề thứ hai chúng tôi phải làm đó là gì? Chúng tôi phát hiện ra được cái khâu chỗ nào và chúng tôi phải lắp ngay cái khâu đó, xử lý dứt điểm ngay khâu đó. Hiện nay chúng ta đã biết là chúng ta bị ở khâu nào chưa? Cái vấn đề của chúng ta ở khâu nào chưa? Vấn đề chúng ta nó có thể nằm trong hai khâu. Khâu thứ nhất là vấn đề về đào tạo và huấn luyện. Khâu thứ hai là khâu kiểm soát. Và khâu kiểm soát thực sự đang là vấn đề nhức nhối nhất mà chúng tôi nghĩ rằng là sẽ tập trung nhiều nhất về nguồn lực vào chỗ này. Thế thì trong cái việc giải quyết cái khủng hoảng trước mắt, theo cái yêu cầu của CEO là chúng ta có thể là phải làm thêm những cái hoạt động về đào tạo nhân viên. Chúng ta có thể phải có những cái chương trình với đối tác, chắc là chi phí phải tăng. Trong khi là doanh số
và lợi nhuận đang rất là giảm. Sau thời gian bao lâu thì chúng ta có thể trở lại cái đà tăng trưởng doanh số và lợi nhuận cho những cổ đông? Chủ quan của cá nhân tôi chịu trách nhiệm với hội đồng quản trị thì tôi nghĩ rằng là trong vòng 3 tháng tôi sẽ lấy lại được cái hình ảnh thương hiệu và cái sự phát triển ổn định mà của chúng ta. Theo cái trình bày vừa rồi của CEO thì rõ ràng là cái vấn đề của chúng ta là chúng ta phát triển quá nóng. Tại sao chúng ta lại tránh những cái quyết định mà khó khăn như là sa thải những cái người làm sai, hoặc là phải cắt hợp đồng với những cái đối tác kém? Cái hạ sách của chúng tôi vẫn là phải cắt đứt những cái hợp đồng với những cái đối tác mà chúng tôi không thể sau một thời gian cải tiến và hỗ trợ họ nhưng mà họ không đạt được như những gì mà chúng tôi thỏa thuận với họ trên những cái hợp đồng nhượng quyền. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta đang có cái vấn đề về việc là phát triển rộng chúng ta không kiểm soát được, và CEO lại muốn là bây giờ chúng ta đi vào chiều sâu, không đi vào chiều rộng. Thế thì làm cách nào mà không phát triển nhanh, không phát triển nhiều mà chúng ta thành số 1 được? Nếu như lợi nhuận của họ làm được tốt và họ đã có tốt, họ có thể mở ra những cửa hàng khác. Và đó tôi cho rằng là những cái khách hàng tiềm năng. Tại vì chúng ta cũng không phải chi phí, hoặc là chúng ta cũng sẽ không có mất nhiều những cái thời gian để mà quan hệ với những cái đối tác khác nữa, mà những người đó có thể tham gia vào việc cổ đông của chúng ta, và chúng ta có thể là lấy cái tiền của chúng ta hoặc là kêu gọi thêm hội đồng quản trị đầu tư ra thêm những cái cửa hàng để chúng ta khẳng định được rằng là chúng tôi quyết liệt rằng là xây dựng cái hệ thống của chúng tôi thành một cái hệ thống rất là tin tưởng. Kính thưa quý vị, chúng ta vừa theo dõi xong phần tranh biện giữa CEO với Hội đồng Giám khảo. Và để có được những nhận thức sâu sắc hơn về vấn đề này, xin mời quý vị hãy cùng lắng nghe phần nhận xét đánh giá từ phía Hội đồng Giám khảo dành cho CEO và nhóm cộng sự. Đầu tiên, tôi rất cảm ơn phần trình bày của anh, cũng như phần hỗ trợ của ban cộng sự. Tôi có một vài nhận xét như sau. Cách thức mà anh điều hành thiên về kỹ thuật nhiều hơn, nghĩa là chúng ta cố gắng tránh gây ra nhiều thiệt hại hơn so với hiện tại. Tôi cũng rất mừng là anh có tầm nhìn rất tốt. Cụ thể là 3 năm sau, chúng ta sẽ là người dẫn đầu thị trường. Tiếp theo, tôi muốn nói rằng anh đã rất kiên quyết trong việc ra quyết định của mình. Nghĩa là anh cho các đối tác, các nhân viên của mình thời gian để thay đổi. Nhưng anh cũng không chờ quá lâu. Nếu họ vẫn không thay đổi, chúng ta sẽ sa thải họ. Tuy nhiên, vấn đề ở đây là nếu chúng ta sa thải ai đó, thì giới truyền thông sẽ rất quan tâm và muốn đăng tải những thông tin này. Như vậy, hình ảnh và danh tiếng của công ty sẽ bị ảnh hưởng. Cho nên cách tiếp cận, cách quản lý của anh mang tính chiến thuật, nghĩa là anh nhắm đến việc khắc phục các thiệt hại sớm nhất có thể. Và cách tổ chức của anh rất tốt, rất trôi chảy và mạch lạc. Vì tôi có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực nhượng quyền này, nên tôi sẽ đưa cho anh một vài gợi ý. Đó là anh có thể tổ chức một số người đi mua sắm bí ẩn. Nghĩa là chúng ta đóng vai những người đi mua sắm đến những cửa hàng đó, nhưng thực sự là chúng ta điều tra xem dịch vụ và chất lượng của các cửa hàng đó có tốt hay không. Tiếp theo, chúng ta có thể tham khảo một số mô hình tổ chức chuẩn mực cùng một số các hệ thống nhượng quyền trên thế giới như McDonald's ở Hà Lan. Họ tổ chức cả một học viện hamburger để đào tạo cho mọi người cách chế biến hamburger tốt nhất, tổ chức quy chuẩn thế nào, thời gian ra sao. Theo những gì tôi biết, thì ở học viện hamburger, họ đã từng đào tạo một người không hề biết gì về dịch vụ, nhưng chỉ sau 3 tuần đã trở thành một người có định hướng về ngành dịch vụ rất tốt. Thép Pomina, cốt lõi sự sống. Thuận theo tự nhiên, tổ hợp truyền thông hoàng gia. Cùng với công trình trường tồn mãi mãi qua thời gian, thép Pomina, cốt lõi của sự sống. Bạn có cái tầm nhìn, có những cái giải pháp khá toàn diện và bạn cũng là người rất quyết đoán. Tuy nhiên thì nếu tôi là bạn thì tôi sẽ không chỉ dừng ở cái khía cạnh là xây dựng quan hệ hay là thuyết phục các đối tác. Tôi dùng thêm một cái công cụ nữa, đó là công cụ tài chính. Thì ở đây tôi nghĩ là những người làm kinh doanh sẽ hiểu được là ngoài cái việc doanh số của bản thân cửa hàng, cái quyền lợi của họ là gắn liền với mình và mình phải thể hiện một cái sự có thể nói là đánh giá cao với những nỗ lực của họ.
Cái thứ hai về mặt nhân sự ấy, về mặt dài hạn tôi đồng ý với bạn, chúng ta cần có cái gọi là chuẩn bị nguồn nhân lực cao cấp. Nhưng trước mắt tôi, hoặc như giáo sư đã nói, tôi lại quan điểm là chúng ta tuyển và rất chú trọng đội ngũ đi giám sát các cửa hàng. Họ có thể là các bạn mới ra trường, không cần thiết là phải có gì, nhưng mà được đào tạo cơ bản. Và thứ nữa là gì? Chúng ta cắt những đối tác vi phạm, nhưng đồng thời chúng ta phải tuyển những đối tác tốt vào. Thì đấy là hai đầu thì mới đảm bảo được về số lượng. Tôi cho rằng một trong những cách tốt nhất ngoài cái chuyện dùng đến pháp luật ra đối với những trường hợp nhái, đó là gì? Chúng ta phải có bản sắc riêng, có nhận diện thương hiệu riêng, chúng ta phải có những cái quy chuẩn tốt, và đặc biệt là chúng ta PR để thể hiện rằng là chúng ta xử lý những đối tượng nhái như thế nào trên báo chí, để cho những người tiêu dùng họ hiểu rằng họ đã dùng nhầm những cửa hàng đó. Thì đấy là hai mặt. Thứ nhất là chúng ta thể hiện chúng ta rất là cam kết với chất lượng, đồng thời đó cũng là một cách để cảnh báo những cửa hàng nhái. Tôi phải nói là bạn thể hiện cái kỹ năng lãnh đạo rất là tốt, rất là ấn tượng. Thì từ cái việc mà bạn điều hành cái cuộc họp rất là rõ ràng, rất là mạch lạc, và cái khả năng lắng nghe rất là tốt, thì đấy là một cái yếu tố rất quan trọng của CEO. Chỉ có một cái điểm mà tôi nghĩ là tôi vẫn thấy bạn có cái do dự khi mà phải đưa ra những quyết định khó khăn. Ví dụ như trong trường hợp này trường hợp khủng hoảng. Và tôi cũng thích cái ý kiến của bạn, tức là bạn nói là làm kinh doanh không phải mục tiêu đầu tiên là lợi nhuận. Thì tôi nghĩ là cái đấy là cũng là một cái điểm mạnh của bạn, tức là bạn nhìn tầm xa, bạn có những cái nhiệt huyết, cái đam mê cho công việc, cho cái thương hiệu. Tôi nghĩ là vị CEO hôm nay thì cũng rất là may mắn là có một cái nhóm cộng sự rất là năng động, rất là sáng tạo, và đặc biệt hoạt động nhóm rất là tốt. Thì tôi nghĩ là cả nhóm cộng sự có 3 người rất là tốt, và tôi sẽ cho điểm cộng cho cả 3. Xin cảm ơn phần nhận xét đánh giá từ phía hội đồng giám khảo dành cho CEO và nhóm cộng sự. Anh Hồng Phương thân mến, vậy bây giờ anh có thể chia sẻ đến những khán giả của chương trình về cảm xúc cũng như là suy nghĩ của anh sau khi đã hoàn thành xong phần thi đấu của mình? Thực ra thì trong cái quá trình điều hành công ty của tôi thì tôi cũng có một số anh chị được ở vai trò tư vấn, nhưng mà chúng tôi cũng muốn được có một cái nhìn nó bao quát hơn. Và hôm nay tôi đã đạt được cái mục đích của chúng tôi, đó là đến đây để học, để được chia sẻ, được lắng nghe. Đó là điều mà tôi cảm thấy rất là hạnh phúc. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, sau đây tôi xin công bố kết quả bình chọn từ phía hội đồng giám khảo dành cho CEO Hồng Phương. Kết quả bình chọn của hội đồng giám khảo dành cho anh Lê Nguyễn Hồng Phương. Với sự quyết đoán và bình tĩnh giải quyết vấn đề, anh Lê Nguyễn Hồng Phương đã được hội đồng giám khảo dành cho số sao bình chọn là 5 sao trừ. Xin chúc mừng anh. Tổng hợp kết quả sau 2 chương trình đầu tiên của tháng: CEO Nguyễn Thanh Tùng 4 sao, CEO Lê Nguyễn Hồng Phương 5 sao trừ. Quý vị và các bạn hãy cùng đón xem 2 chương trình còn lại trong tháng để tìm ra vị doanh nhân nào sẽ trở thành CEO xuất sắc nhất tháng này. Quý vị và các bạn đừng quên tham gia bình chọn cho các CEO trong tháng. CEO Nguyễn Thanh Tùng mã số 40, CEO Lê Nguyễn Hồng Phương mã số 36, CEO Lê Thị Quý mã số 37, CEO Nguyễn Văn Hai mã số 35. Để bình chọn soạn tin CEO, cách mã số CEO, cách số người cùng bình chọn và gửi tới 8469. Các khán giả bình chọn cho CEO yêu thích nhất tháng và dự đoán đúng nhất số người có cùng bình chọn sẽ nhận được 5 triệu đồng từ Thạch Giao Câu Long Hải. Các khán giả của chương trình Chìa khóa thành công CEO cũng có cơ hội đồng hành cùng với người chơi qua những câu hỏi bổ ích từ chương trình. Hãy tham gia và gửi ngay cho chúng tôi câu trả lời của bạn. Đáp án của câu hỏi tuần trước là A. Vốn đầu tư là tiền và các tài sản hợp pháp khác để thực hiện các hoạt động đầu tư theo hình thức đầu tư gián tiếp hay đầu tư trực tiếp. Xin chúc mừng vị khán giả ở số điện thoại 0164 430 7850 đã có câu trả lời chính xác và may mắn nhất. Hãy tham gia ngay câu hỏi hàng tuần của chương trình để có cơ hội nhận giải thưởng trị giá 2 triệu đồng từ Thạch Giao Câu Long Hải cho vị khán giả may mắn. Câu hỏi tuần này là: tại Việt Nam, cơ quan có nhiệm vụ quản lý, giám sát hoạt động của Sở Giao dịch Chứng khoán, Trung tâm Giao dịch Chứng khoán, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán và các tổ chức phụ trợ là cơ quan nào? A. Ủy ban Chứng khoán Nhà nước. B. Ngân hàng Nhà nước. Để trả lời soạn tin CKTC cách đáp án, cách số người cùng đáp án gửi 8469. Chi tiết về cuộc thi bình chọn CEO và trả lời câu hỏi, mời quý vị và các bạn truy cập vào website chính thức của chương trình theo địa chỉ www.chiecóathànhcông.vtv.vn, http://mobi.chiecóathànhcông.vtv.vn. Sau đây tôi xin trân trọng kính mời ông Thiều Phương Nam, Giám đốc Kinh doanh khu vực Đông Dương công ty Intel, đại diện hội đồng giám khảo lên chào và lưu niệm cho CEO. Xin mời ông. Chương trình Chìa khóa thành công CEO ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây. Rất cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn.
Để xem lại chương trình và tìm cơ hội cho mình trở thành người chơi trong vai trò CEO thì cần truy cập vào website chính thức của chúng tôi www.chiecóathànhcông.vtv.vn. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau. Những yếu tố tạo nên một doanh nghiệp thành công. Những thông tin giúp CEO ra quyết định chính xác. Quý vị và các bạn hãy cùng đón xem trong Chìa khóa thành công CEO số 35 với chủ đề Lựa chọn chiến lược kinh doanh, tiến thoái lưỡng nan vào lúc 21h15 thứ Tư trên VTV1. Truyền thông Hoàng gia kết nối thẳng tới tiềm thức.